Xin chào các bạn, tôi đang ở trên đường Trần Hưng Đạo, quận 5, cụ thể là số 472. Ngay gần quận Nhất thôi thì ở đây có một cái nhà mồ mà tôi tin chắc rằng những bạn trẻ ở Sài Gòn không phải là ai cũng biết tới ngôi nhà mồ này. Nó vô cùng đặc biệt về kiến trúc lẫn lịch sử. Cụ thể như thế nào bây giờ xin mời các bạn hãy cùng tôi đi tìm hiểu nhé. Đây là một ngôi nhà mồ rất là bề thế. Cô ơi, cô biết gì về cái nhà mồ này không nhỉ? Sao? Không biết. Không biết lịch sử gì hết ạ. Không biết gì luôn. Không ai biết hết. Không ai biết à? Nhưng mà cô ở đây có thấy có ai con cháu gì của người ta đến đây có à? Thỉnh thoảng à? Con cháu thì có. Lịch sử thì không biết. Vâng. Tức là thỉnh thoảng vẫn có con cháu đến đây. Mà lịch sử thì không biết. Ngồi đó. Đâu ạ? Ở đây á? Con cháu của các ông cụ này đấy ạ. Đây à? Cháu gì đó không biết, cháu gì đó. Biết cháu bao nhiêu đời thì không biết. Thì chứng tỏ ngày xưa các cụ ở đây là rất là giàu có và tài giỏi. Còn bây giờ theo mọi người nói thì đây là cháu của các cụ ở trong này thì đang ngồi nhậu ở ngoài. Hóa ra là thế. Bên trong nhà mồ thì tôi nhìn thấy có 3 nấm mồ xếp ở ngay vị trí giữa. Ở phía bên tay trái có ghi là bà Huyện. Đây, bà Huyện An Lê Thị Gương là bà trùm họ Chợ Quán. Nằm huyệt này chờ ngày sau sống lại hiển vinh. Sinh năm 1862, qua đời ngày mùng 10 tháng 10 năm 1922, hưởng thọ 66. Nguyện cho người lên chốn nghỉ ngơi. Còn dạ, vâng, em xem một chút ạ. Còn ở phía bên tay phải có ghi là ông trùm Dominico Trịnh Khánh Tấn, chi huyện. Nằm huyệt này chờ ngày sống lại hiển vinh. Sinh năm
56, qua đời ngày 23 tháng 1 năm 1913, hưởng thọ 57 tuổi. Nguyện cho người lên chốn nghỉ ngơi. Cái mặt này thì làm bằng đá này. Còn đây thì cái phần dưới này thì làm bằng xi măng. Tất cả đều hiện lên một cái gì đó rất là quý tộc. Còn ở giữa này là thánh hiệu Mata Trịnh Thị Tiết, sinh năm Xanh. Ở đây ghi từ Xanh, tức là theo cái cách của người miền Nam hay đọc ấy, thay vì miền Bắc đọc là Sinh. Xanh 1880, qua đời ngày mùng 5 tháng, đây là hình như tiếng Pháp. June này thì chắc là tháng 6 năm 1948, hưởng thọ 68 tuổi. Và rõ ràng đây là cái nhà mồ của những người theo đạo Thiên Chúa. Bởi vì tôi nhìn ở đây là thấy có những cái bức tượng của Công giáo, có cả một cái bức tượng mà nó không còn đầu nữa. Đây chắc là bà Lê Thị Gương. Còn đây tức là ông Trịnh Khánh Tấn. Và đây thì có một tấm bia nữa, có ghi là Trịnh Khanh Van. Ở đây thì không có dấu nên rất là khó biết dịch ra là gì, Trịnh Khánh Vận hay Vân gì đấy. Anh ơi, đây là Trịnh Khánh Vân ạ. Em cũng tại nó chứ, tại em còn chút xíu rồi. À. Thế còn bà gì đó, hỏi nhậu rồi, cảm vậy. Vâng vâng. Anh ấy cũng không biết, bởi vì anh ấy nói rằng là khi mà bé xíu đi tới đây thì mọi thứ đã có rồi. Nghiệp chủ, chợ quán, nằm huyệt này chờ ngày sống lại hiển vinh. Thế thì chứng tỏ rằng là cái nhà mồ này là có 4 nấm mồ tất cả. Ở đây thì là chắc là một người chính ở đây, một người chính nằm ở đây. Theo như một số tài liệu thì tôi đọc được thì ngôi nhà mồ này là của ông Trịnh Khánh Tấn, sinh năm 1856, mất năm 1913, nằm ngay tại trung tâm Sài Gòn ở số 472 Trần Hưng Đạo, phường 2, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, được xây dựng từ năm 1914 trên diện tích khoảng 40 m². Khu nhà mồ là nơi chôn cất 4 người trong gia đình ông. Đây là công trình kiến trúc cổ mang dáng dấp Tây phương rất đặc trưng, còn sót lại khá là nguyên vẹn ở thành phố. Ở đây có một cái ký hiệu là Trần Văn Mách gì đây. Sài Gòn, có thể là cái người đã tạc cái đã xây dựng cái nấm mồ này chăng? Mọi người có thể thấy là nấm mồ hiện nay gần như là trở thành một cái nơi tập kết của những người buôn bán ngoài kia. Và xung quanh cũng bị bủa vây bởi những tòa nhà. Ở trên này thì có dòng chữ trích từ Kinh Thánh, có nghĩa là phúc thay những ai được chết trong vòng tay Chúa. Và có những cái tháp theo cái kiến trúc Tây phương rất là đẹp. Có thể nhìn rõ là những cái nhô lên cao kia có tượng trưng cho những ngọn đuốc, ngọn lửa. Và phía trên cùng là cái
cây thánh giá. Tôi đọc tài liệu thì thấy rằng là ở trong này còn có một ngôi mộ khác. Đó là phía bên phải mộ. Phía bên phải còn có một... đây đúng rồi. Đây. Bây giờ làm sao để bỏ cái này xuống để đọc được xem là cái mộ này là của ai. Chứng tỏ là ở đây là có... Chúng ta vừa đọc được 4 cái mộ rồi, còn ở đây còn một cái mộ nữa. Để tôi xem nào. Đúng rồi, lộ ra một cái bia đá. Bây giờ làm sao để đọc được cái mộ này? Bởi vì là mọi người đã để những cái đồ lên đây rồi. Để tôi chỉ nghĩ cách xem nào. Ui, nặng phết đấy. Có phải hỏi không? Thôi. Ui dồi ôi, cứt chuột. Khi mà khám phá cái nhà mộ này khiến tôi nghĩ tới cái lăng mộ của Hoàng Cao Khải ở Hà Nội. Nó cũng trong cái tình trạng bị xâm phạm như thế này. Một mùi hôi thối của nước tiểu rồi của phân chuột. Đây, tôi đã đọc được rồi. Là Madalena Nguyễn Thị Thể hưởng thọ được 56 tuổi. Hội trưởng danh dự Hội Bà Thánh Chợ Quán. Sanh năm 1896, chết ngày 4 tháng 10 dương lịch năm 1952. Nằm đây chờ ngày sống lại hiển vinh. Tức là đây là cái người mà mất muộn nhất, tức là năm 52. Cái mộ ở giữa này là năm 48. Còn những cái mộ ở trên này thì đều mất năm... Mộ này là mất năm 1922, tức là đều mất vào thời Pháp. Cái ngôi nhà mồ này thì 4 mặt đều rất là đẹp và đối xứng nhau. Tư liệu về ông Trịnh Khánh Tấn không còn nhiều. Người đời chỉ biết ông là một người hiền đức. Ông được lòng cả dân Việt lẫn quan Pháp, từng được chính quyền Pháp ở Nam Kỳ phong cho hàm là tri huyện danh dự khu vực Chợ Quán. Tôi không thể đi xung quanh cái nhà mồ được bởi vì là
Phía sau này đã có một gia đình họ đã xây dựng ở đây rồi. Nhưng mà nhìn đằng sau thì tôi có thể thấy là có một cái vòm hình tròn ở đằng sau này. Cái công trình này nó có một cái, nó như kiểu là lưng con rùa vậy. Họ đã xây kín sát vào vách của cái nhà mồ này. Ông Trịnh Khánh Tấn là người có lối sống gương mẫu. Ông rất quan tâm đến giới trẻ, nhất là thiếu niên. Ông mong muốn thế hệ sau phải lành mạnh từ thể chất đến tinh thần. Chính vì thế mà năm 1909 ông đã soạn ra quyển sách Học tập quy chánh. Quyển sách này đến năm 1921 được xuất bản và in tại nhà Trung, Sài Gòn, Tân Định. Trước đó một cuốn khác của ông là Cang Trường Lược Luận của ông viết ra nhằm giáo huấn thanh niên nam nữ, cũng được nhiều người đương thời khen tặng, cũng đã được in ở nhà Trung vào năm 1914. Tôi sẽ đi sang phía bên tay trái của cái nhà mồ này. Bác. Đây, ở phía này thì mọi người sẽ nhìn thấy rõ hơn cái mai rùa ở phía sau nhà mồ. Cô ạ. Dạ, con chụp hình. Dạ. Vâng. Nhà cô chuyển đến đây lâu chưa ạ? Mấy cái nhà mà ở đây cũ cũ đó là cái cô mà đang quét. À, là ở đây lâu ạ. Vâng. Còn nhà mình thì đến đây mới đến ạ. Đến được bao nhiêu năm rồi ạ? 4 năm rồi ạ? À vâng. Cái cô mà đang quét đó. Vâng. Cô sống ở đây từ nhỏ tới lớn. À, cô sống đây từ nhỏ đến lớn. Vâng, để... Cha mẹ cũng ở đây luôn. Vâng. Vậy, con cảm ơn. Chào chị. Chị nhà mình ở đây lâu chưa ạ? Em hỏi về cái nhà mồ này, chị có biết gì không ạ? Không biết ạ. Vâng. Chắc là khi mình đến đây thì đã thấy có thế à? Không biết là về con cháu của những người mà chôn cất ở trong đấy ấy, thì có sinh sống ở quanh đây không ạ? Đi hết rồi à? Đi đâu ạ? Chị biết không? Nước ngoài à? Hay là ở tỉnh khác? Mình cũng không biết nữa. À vâng. Em cảm ơn. Tôi hỏi thì gần như là không ai biết những cái thông tin về cái nhà mồ này. Mọi người đều nói rằng là khi tới đây thì đã thấy nó rồi. Anh chụp nhà mộ không? Anh muốn chụp mấy trong xóm không? Có chụp mấy căn nhà đâu, chụp nhà mộ không? Nhà mồ thôi. Những cái nhà trong xóm này có cái gì? Không, em không biết, em không rành. À. Trời, có mình em chạy giúp em cho mẹ em chó trộm.
ông cố ông Sơi đó rồi. À. Cả anh Trịnh Trọng là ông cố ông Sơi á, là để lấy bà ngoại ông ngoại mới để má em mới để cho em. À. Dạ, em nói với anh, ý em nói với anh Thử Kiệt không? Thử Kiệt em nói chứ cái em không gần, chứ em còn nhớ xíu à. Anh có tuổi, anh không rảnh cho em, anh đi chụp đôi máy đi. Rồi. Anh sinh năm bao nhiêu? Em đi nhà thầy Trịnh Trọng á, em đi nhà thầy Trịnh Trọng rồi chứ em đi. Nên tới nói em năm này cũng đi để lá để em cày, để đi cày rồi em đi nhà thầy Trịnh Trọng. Vâng. Anh không tin tưởng em mà. Tại em bù em mới nhậu á, anh không vâng. chụp đôi máy đi. Ok. Dạ, dạ. Đây là một công trình vô cùng có giá trị về mặt kiến trúc lẫn lịch sử. Nó khiến cho những ai mà sinh sau đẻ muộn như tôi chẳng hạn, một cái người mà không được sinh ra trong thời kỳ Pháp thuộc và về sau, thì qua cái công trình này thì tôi cũng có thể hiểu được phần nào cái sự lộng lẫy cũng như là cái đời sống, một phần nào đó đời sống của người dân Việt Nam của chúng ta ngày xưa. Và bây giờ thì thực trạng của nó như thế này cũng khiến cho tôi cảm thấy vô cùng là tiếc nuối. Anh ấy đang lau dọn. Mọi người nói rằng anh ấy là con cháu của gia đình. Ôi, nó đổ nước luôn ra sàn.